dây công tơ, dây tua nó bị kẹt nè mấy bạn. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Hình như ở đầu video các bạn cũng thấy đó, khi mình đang quẹo thì là cái dây của đồng hồ tua này nó bị kẹt vô trong cái cổ xe, cho nên là gây ra một tình huống rất là nguy hiểm. Thì là cameraman ở đây mình cho các bạn xem nè. Đây, cái dây nó bị cấn vô, giờ nó gấp khúc luôn rồi các bạn, coi như là không còn hoạt động được nữa. Thì là cái phương án xử lý thì rất là đơn giản thôi, chúng ta thể mua một cái dây mới và lắp vào, giống như là bên chiếc S70 của Chris vậy đó. Đó, cái dây như thế này đó, và chúng ta có thể là luồn nó vào bên trong cái bình xăng để đưa xuống, thì là nó sẽ không bị mắc vào trong cái cổ như thế này. Nhưng ngược lại, nó sẽ gây ra cái tình trạng gấp khúc, khiến cho đồng hồ tua hoạt động là nó sẽ không còn được chuẩn chỉ nữa. Vậy thì còn một phương án nữa mà một số fan ở trên kênh của mình người ta đã từng nhắn vô một cái video này nè các bạn, cách đây mấy năm. Thì các fan người ta hỏi là liệu có thể lắp đồng hồ tua điện tử cho dòng xe Simpson S51 hoặc là S70 được không? Thì câu trả lời là hoàn toàn có thể nha các bạn. Mà tại cái thời điểm đó là mình đã có cái bộ đồng hồ tua bằng cơ này rồi, cho nên mình không lắp. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện thử xem lắp đồng hồ tua điện tử cho dòng xe Simpson S51 này nó có dễ hay không, và nó hoạt động có hiệu quả hay không. Ok ha các bạn, mời các bạn cùng xem video nhé. Ok, để mình tìm cái đồng hồ tua coi. Ở đây thì có cái đồng hồ tua bằng cơ nè, nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ không sử dụng. Để xem mình cất ở đâu ra, tại mình có cũng lâu rồi đó, cũng 4-5 năm rồi. Đây, thấy rồi. Ok, cho mình lấy ra. Đây, nó đây. Ok, chiếc đồng hồ tua điện tử dành cho Simpson này đến từ thương hiệu Osvibrat. Đó, thì là một cái hộp nó sẽ như thế này các bạn. Thì trước đây mình đã từng lắp đặt rồi, ở trong video kia bạn thấy đó. Nhưng mà ở đó thì mình là chỉ lắp đặt gọi là cho nó có thôi, chứ cũng không có lắp hoặc là để hoạt động các bạn. Đây thì một bộ sẽ bao gồm một cái đồng hồ tua như thế này, bao gồm cả đế, rồi một cái đường dây để chúng ta kết nối dây đó, như thế này. Thì tất nhiên là nhà sản xuất người ta đã bấm dắt này nọ hết rồi nha các bạn. Ở đây có một cái dây thì mình nghĩ là để kết nối vào mobile nè. Đó thì ok, mình cũng chưa có rành đâu các bạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ đọc qua hướng dẫn. Thì đây mình thấy là người ta có ghi những cái hướng dẫn nè, để xem nào. Thì ở đây là họ ghi là Die vorhandene Werkzeuge muss von funktionsfertig sein, von geladene Batterie. Tức là hệ thống đánh lửa vép hiện tại phải hoạt động đầy đủ, thì bao gồm cả ác quy đã được sạc đầy. Đó. Thôi cứ xuống thực hành thôi. Thì đầu tiên bây giờ là mình sẽ mở cái đồng hồ cơ cũ này ra. Đó. Rồi tháo luôn cả cái tay bắt đồng hồ luôn, để gắn cái đồng hồ điện tử vào. Đó, rồi sau đó mình đi dây sau. Ok, mình đã set up xong cái đồng hồ tua điện tử này rồi nha các bạn. Thì mình sẽ tận dụng lại cái vỏ nhựa của cái đồng hồ tua cơ cũ. Rồi bây giờ mình sẽ bắt vào. Thì để tiện cho bạn mình xem hơn khi mình đi dây thì mình sẽ tháo yên với lại bình xăng ra luôn nha. Đó, để bạn mình dễ xem. Ok, thì mình đã bắt cái đồng hồ tua điện tử vào xe rồi. Thì giờ cứng cáp rồi đó. Giờ đến phần đấu dây. Thì để tiện cho các bạn mình xem và hiểu, thì mình sẽ dịch cái hướng dẫn ra tiếng Việt cho bạn mình xem ha. Rồi thì giờ là mình làm trước bước 1, bước 2 đi. Ok, giờ mình lấy cái dây mobile ra nè. Rồi giờ kết nối nó vô cái mobile sườn thôi. Thì dây màu nâu sẽ là dây mát. Rồi bây giờ để cho nó tiện thì mình phải tháo cái cốp ra thôi các bạn. Rồi coi hướng dẫn nào. Luồn cái dây vào trong cái hộp. Chúng ta sẽ thực hiện với dây mobile chứ các bạn. Rồi thì đây, dây mobile đây nó sẽ có 2 sợi dây. Dây màu nâu này sẽ vào mát sườn nè, còn dây màu trắng thì để lát hồi mình kết nối với lại cái sợi dây đi từ đồng hồ sau. Rồi bây giờ thực hành thôi. Nhớ là tháo ắc quy ra trước nha.
phần dây mô pin xong rồi nha các bạn. Thì bạn thấy đó, dây màu nâu là vào trong mát sườn nè. Rồi bây giờ còn dây màu trắng này thì chúng ta lát hồi chúng ta sẽ kết nối vào trong cái dây dẫn từ đồng hồ. Đó, thì bước thứ ba là lắp đặt đồng hồ, thì này mình đã lắp đặt rồi cho nên bỏ qua nha. Rồi bây giờ là tới phần là dây từ trên đồng hồ xuống, thì chúng ta sẽ đến các bước là 4, 5, 6, 7. Rồi đầu tiên là dây màu đen vào mắt sườn, quá đơn giản. Tới dây màu xanh lá cây thì bạn sẽ vào cái dây màu trắng mà nãy dây mô pin á. Rồi thì bây giờ còn lại là cái dây màu đỏ với cái dắt đôi chờ như thế này. Thì bây giờ mình không biết đi đâu đúng không, đó là vào cái ổ khóa nè. Đó, không biết đi đâu thì mở hướng dẫn ra coi. Để coi nào, kết nối vào cái cực số 15 ở trên công tắc nè. Ok, xong rồi nha các bạn. Thì đây, đó, dây màu đen vào mát sườn. Rồi ok ha. Dây xanh lá cây nối vào dây màu trắng ở mô pin. Đó. Rồi bây giờ dây màu đỏ nè, bắt đầu đây mình mở cái ổ khóa ra rồi nè, các bạn sẽ thấy nè. Thì cái cổng của nó sẽ là 15/51 nha các bạn. Đó, thì mình nếu mà chơi theo zin á thì nó sẽ là dây còi đó. Rồi giờ mình tháo cái dây còi ra, gắn cái dây đỏ trên đồng hồ xuống nè, xong rồi bắt đầu là gắn cái dắt mà của dây còi vô, là cái dắt mà đen vàng đó. Rồi xong. Ok, rồi lắp lại thôi, xong rồi mình test thôi. Rồi phần dây trong cốp này nọ là đã xong rồi nha các bạn. Rồi đây các bạn xem nè, gọn gàng hết rồi đó. Ok, mình lắp bình xăng yên nọ vào rồi. Rồi đến những bước cuối cùng thôi các bạn. Rồi ở trên đồng hồ nãy bạn thấy nó còn một cái dây màu đỏ đó. Thì bây giờ bước số 9 nè, lấy dây màu đỏ đó kết nối là dây màu đỏ xám. Đây, dây màu đỏ của đồng hồ đây. Đó, dây màu đỏ xám nè, là dây đèn, để có cái đèn nền á. Còn cái này là cái dây mà để code pha. Thì trên cái đồng hồ tua điện tử này thì nó lại không có cái đèn báo code pha, cho nên là thôi coi như dây đó dư, bỏ. Thôi mình lấy cái đèn nền là được rồi bạn, đèn nền đẹp rồi. Ok, kết nối thôi, xong. Ok, tất cả đã hoàn tất rồi nha các bạn. Rồi giờ mình đến phần quan trọng, test thôi bạn, xem hoạt động không, chứ nãy giờ lắp quá trời đất rồi không hoạt động đi nha. Rồi quá đẹp, gọn gàng, dây nhợ là mình đi gọn gàng hết rồi. Bây giờ mình mở khóa với lại mình đạp khởi động xem như thế nào nha. Rồi mở khóa xăng luôn. Ok, để xăng chạy xuống bạn, tại nãy mình tháo nguyên bình xăng ra mà, có một tay cho nên nó hơi khó. Ok, vô. Hoạt động rồi nè các bạn. Đó, kim lên nè, đang khoảng 1.500 tua. Ok rồi đó, nhưng mà khói quá cho nên thôi để đi ra ngoài test các bạn ơi, chứ khói quá. Giờ tắt máy, đi test thực tế rồi các bạn. Háo hức quá. Ok, đóng cửa lại nè, let's go.
để kiếm chỗ dừng lại điều chỉnh chút các bạn ơi. Ok các bạn, thì mình vừa mới test chạy thử thì hiện tại thì cũng ổn, nhưng mà nó hơi bị hộp ga các bạn, cho nên chúng ta chắc phải điều chỉnh một chút đó. Tại vì cái này là nó lấy trực tiếp vô trong cái mô-bin, cho nên nó là cái tua của nó sẽ cần phải cao hơn, chứ không có để nhỏ được đâu các bạn, chứ nếu không là nó hụp đó. Đây, nó không có cầm được anti đâu. Đây đó, nó cứ khựng vậy đó, đúng không? Đây nè, hiện tại là đang ở mức này các bạn, khoảng 1.700 hay là 1.500 gì đó. Đó, không được ấy lắm. Thì cơ thể chúng ta sẽ tăng lên một chút. Đây cái dòng tua nè, đó, dòng tua bây giờ nó là 2.000. Đó, 2.000 nó sẽ ok hơn. Bật đèn nè, thấy này, kim làn led này nọ. Đó, thì mình đang bật đèn đó. Đây nó sẽ có vẫn có code pha này nọ, nhưng mà nó sẽ không có trên đây. Đó, bây giờ thì ok rồi nè. Đó, tầm tua 2.000 như vậy là ổn. Nó tắt đèn thì là nó ổn định cỡ này là được nè. Rồi, ok. Ok các bạn, thì như vậy là mình cũng vừa mới test xong thực tế hoạt động của chiếc đồng hồ tua dành cho Simpson S51 này nha các bạn. Thì tất nhiên ta có thể lắp được cho cả Simpson S70, thì là bạn cũng thấy đó, ổn định, nhưng nó sẽ ổn định ở cái mức là 2.000 vòng. Chúng ta sẽ kéo ga này nọ là nó sẽ mượt hơn, không có bị hụp, và đặc biệt là khi mở đèn này nọ cũng vậy luôn, sẽ cầm được gan ti và không sợ bị tắt máy, nó sẽ ổn định mức đó. Thì tất nhiên rồi, tại vì đồng hồ này là nó sẽ lấy đếm trực tiếp từ cái mô-bin, cho nên nó sẽ chính xác hơn là chúng ta xài đồng hồ cơ ha các bạn. Tất nhiên mỗi cái nó sẽ có cái hay. Cơ thì dành cho anh em mà muốn chơi gym thì chúng ta có thể sắm một cái lốc nồi như thế này để chúng ta có cái con sâu mà tua máy đó. Còn không thì các anh em mà chúng ta thích chơi kiểu hiện đại, chúng ta có thể sử dụng cái đồng hồ tua như thế này nha các bạn. Đó, thì không nhất thiết là chúng ta phải là cái đồng hồ tua của hãng nước ngoài như thế này. Chúng ta có thể là mua ở trên Shopee, hay là thậm chí là những tiệm bán phụ tùng xe máy, những cái đồng hồ tua Honda độ hiện đại như bây giờ đó, các bạn có thể mua dễ dàng luôn. Rồi, ok, thì video của mình đến đây là như vậy đó. Các bạn thấy là nó cũng rất là tiện. Thì là để giữ cho cái phơm dáng nó nguyên zin thì mình sẽ vẫn là giữ nguyên cái bưởng tua, cũng như là để cái dây lên trên đây thì là giả bộ thôi các bạn, chứ còn thực ra là mình sẽ không có còn sử dụng cái dây tua đó nữa. Thì thậm chí là cái con sâu tua ở trong đây á, thì lúc nãy mình cũng đã test thử thì nó cũng hư luôn rồi. Ok, thì thôi, video của mình sẽ kết thúc ở đây. Thì các bạn có nhu cầu thì các bạn có thể order, hoặc là có thể mua một cái đồng hồ tua và đi dây như vậy là nó sẽ hoàn thiện thôi. Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh của mình. Nếu bạn thấy hay thì xin các bạn hãy cho mình một subscribe. Ok, hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Bye.